Xe Mitsubishi số sàn là một cái xe phải gọi là ăn chắc mặc bền, dành cho anh em cánh tài xế để mà hỗ trợ trong cái việc mà mình kiếm thêm thu nhập thêm và vừa sở hữu một chiếc xe luôn. Thì hôm nay mình xin giới thiệu một chiếc xe số sàn gọi là ăn chắc mặc bền cho anh em. Đó chính là chiếc Xpander MT đời 2021. Và xe này thì cũng đã lên full hết tất cả các option rồi, mà mình thấy anh chủ rất là đầu tư. Cái điểm đặc biệt của xe này là đã có camera 360 độ cho cái phiên bản số sàn. Mà xe này bên mình chỉ chào bán giá có 490 triệu thôi. Và bây giờ mình sẽ mời anh em hướng mắt về đến cái phần ga lăng đầu tiên. Ở cái đây là anh em đã thấy là có phần bộ chữ rồi nè. Rồi tiếp theo là có cái dán cái đề can Sport Mine nữa. Về phía bên hông xe thì cũng là một bộ tem, và bên ngoài cũng có logo độ thêm của khách, cho thấy là anh chủ khá là chịu chơi đó. Đây là phần nội thất về xe. Nội thất là bọc ghế da, và anh chủ này thực sự là một người khá là hợp màu cam hoặc là màu gỗ này. Đó, anh em có thể thấy là cái màu này lên cái xe nó mang đến một cái vẻ là đầm tính. Ngay cả cái phần cần số cũng là ốp gỗ luôn. Về chiếc xe này thì đã đi được 43.000 cây rồi. Từ năm 21 đến giờ mà đi 43.000 cây là một số ô đô nó khá là thấp. Và xe này là còn có cái màn hình húp nữa này. Mình thấy một số anh em rất thích xe có màn hình húp, nên là anh chủ này cũng khá là tâm lý luôn khi mà lên cho cái phiên bản này. Về hàng sau đây anh em có thể thấy khá là đẹp. Về phiên bản 2021 này thì mình thấy nó có một cái lợi thế, đó chính là cái phần tiết kiệm nhiên liệu. Mình trải nghiệm cái cảm giác xe 2021 nó lại nhiên liệu nó lại bớt hao hơn là đời mới bây giờ. Cái này là theo quan điểm cá nhân của mình nha. Nên là anh em lấy cái xe này về chạy dịch vụ là số 1 luôn, với cái giá nó rất là rẻ. Khi mà anh em mua xe cũ bên Mitsubishi Thủ Đức thì bên mình có cam kết là xe không có đâm đụng ngập nước cho anh em, và bảo hành thêm 1 năm mở rộng cho anh em nữa ngay tại showroom mình luôn. Còn cái phần ngân hàng thì bên mình có hỗ trợ đến 70% giá trị của xe khi mà anh em mua xe bên mình. Để mà xem xe thì anh em cứ chủ động liên hệ đến số hotline mình để trên màn hình, hoặc là đến địa chỉ là 53 Hoàng Hữu Nam, phường Tân Phú, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh để có thể xem xe trực tiếp và đặt cọc ngay. Cảm ơn anh em đã xem hết video.